có chàng trai viết lên cây lời yêu thương cô gái ấy, mối tình như gió như mây, nhiều năm trôi qua vẫn thấy giống như bức tranh vẽ dịu về ngày vừa. Có khi trong tiềm thức mơ mơ, câu chuyện đã rất xa xôi, niềm riêng không ai biết đâu, hai người sống hơn hai nơi, từ lâu không đi xa nơi, chỉ thường có người vẫn thấy tình giữ nhiều biến điều. Mỗi khi nhớ đôi mắt liếc như người chưa biết buồn đau. Ngày cuối đi theo chân mẹ cha, chàng trai bơ vơ từ xa trong tim hụt hẫng như mất một thứ gì, không ai hiểu thấu. Vô vơ nhanh quá đâu biết sao công tư đen dài như thế. Đời mua nát bao số kia vội thay, rồi khi tin cô gặp lại hãy thất vẫn khác sâu tên người vẫn có một người vẫn vậy, thì ra xa nhau là mất tay không chung đôi.